Mến chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị khán giả đến với Củ Chi. Ở đồ chứ trên đường đang từ Trảng Bàng đi về Sài Gòn á, thì Coleman đi ngang của cái địa phận Củ Chi. Ở đây là khu đây chợ Củ Chi cũng rất là xưa cũ. Mình chạy lên tới gần đến cái cầu rồi mình bạn là tài xế của mình phát hiện ra một cái nhân vật rất thú vị. Hy vọng là có thể vừa tìm được kiếm nhân vật cho tiếng rao. Mùa 3 thì không biết là có kịp mùa 3 không, hoặc là phải qua mùa 4 đó, nhưng mà thôi thì cứ gặp trước đi, tại vì cái hình ảnh này nó đã gắn liền với tuổi thơ của Coleman. Cũng xin thưa với bà con cô bác là nói thật, bà con cô bác không tin, Coleman đã từng đi bán những cái sản phẩm này, những cái bánh bò, bánh tiêu, bánh dầu, cháo quẩy hồi xưa lúc còn nhỏ để kiếm tiền đi học đó, nên mình thấy là đi ngang mình thấy ô chào chú. Ủa Trời ơi, đây số 1 luôn á nha. Nãy chạy lên tới cầu luôn. Cái cầu kia cầu gì chú? Cái cầu kia cầu gì vậy? Coi suốt luôn á. Nào, cái cầu đi lên nè. Cầu Vượt Củ Chi. Cầu Vượt Củ Chi. Nãy em đi nghe đi lên trên đó rồi. Sao em đi ngang em thấy anh đó, tài xế em thấy anh đó, thấy anh đang chiên bánh dầu cho quẩy, chợ đang kiếm nhân vật làm tập tiếng rao như vậy. Wow. Không nói chung là gia đình tháng. Gia đình cũng Tại vì hồi trước á, nói chung đủ sống đúng không? Đủ sống. Dạ đủ sống. Với là hai nữa, bây giờ chỉ có hai vợ chồng lo thôi. Dạ. Còn con gái á, hai đứa con gái á, dạ, phải làm công ty hết rồi. Dạ. Có hai người con gái làm công ty. Năm nay anh nhiêu tuổi? 63. 63. Trời ơi dễ thương không bà con thấy không? Đó đâu phải là đó, như người khác là nhận lời liền. Nhìn cái xe này, nhìn cái xe từ xa thôi là thấy cái xe này chắc cũng 30 mấy năm rồi đó. Dạ, xe này là cũng thuộc dạng như bảo tàng rồi đó. Wow. Anh tên gì anh? Mua bánh hả? Có mua không? Hâm mộ. Hâm mộ vô mua cái bánh giùm đi. Bánh tiêu, bánh bò, bánh tiêu, bánh dầu, chao quẩy. Chơi. Dạ có chứ, có. Trời ơi, hồi xưa hồi nhỏ em đi bán cái này mà. Anh tin không? Trời ơi, sao không phải? Bữa nào cũng coi á. Dạ. Cũng coi anh hết đó nha. Từ em ăn, nhưng mà giờ anh làm xong anh chỉ em làm thử một cái bánh. Hồi nhỏ là bưng cái mâm này đi bán nè. Bán bánh tiêu nè, bánh bò, bánh tiêu như đó. Cái này là cháo quẩy. Cháo quẩy. Rồi. Cứ vậy bỏ vô. Nhập lại. Nhập lại. Cho hai cho nó dính lại. Rồi, đó, thử chiên. Rồi, ok. Làm cái này hồi từ năm 89 tới giờ. Năm 89. Rồi, năm 89 năm nay là 30 mấy năm rồi. 30 mấy năm. 34 năm rồi. Đúng rồi. Mà anh bán một điểm một luôn hả? Bán chợ Củ Chi. Bán cho chợ Củ Chi, bán trước chợ. Nè, ở dưới đây có mè nữa để làm trắng là bánh tiêu. chấm là bánh tiêu. Ủa nhưng cái bột bánh tiêu đâu phải bánh này, bột này đúng không anh? Khác. Nó ngọt, còn cái này mặn. Rồi tôi hâm mộ anh lắm dữ lắm á. Trời ơi. Đúng là nhân duyên luôn. Bán vậy xong nè, tới trưa là về nghỉ rồi đó, là mở máy lên coi rồi đó. Bán buổi sáng thôi. Sáng anh bán mấy giờ? Từ 2:30 sáng là ở nhà chiên. 2:30 sáng ở nhà chiên trước. Chiên đặng bỏ mối cho người ta. Dạ. 6 giờ mới ra đây. Ngày bán được nhiêu ba bánh anh biết không? Đâu đếm được. Có chứ. Ngày cháo quẩy bán nhiêu nếu cái? Mà cái nào cũng 5.000 á. 5.000 cái cháo quẩy, 5.000 cái bánh tiêu. Như bánh bò thì mình lấy đúng không? Bánh bò mình lấy rồi. Dạ. Vậy chắc trưa nay khỏi ăn cơm luôn rồi. Thì đang tìm cái tập tiếng rao mà cái bán bánh tiêu bánh bò đó. Bán cho bánh dầu quẩy, thời xưa nhớ người Hoa là cái này là món này là của người Hoa làm. Hồi xưa ở ngay chỗ, nếu mà bà con cô bác nào mà ngày xưa ở đối diện chỗ mà bệnh viện nhân dân Gia Định đó, ngay chỗ mà gọi là trường vẽ đó, trường cao đẳng đại học mỹ thuật ở dưới Bà Triệu á, là sẽ nhớ có một cái chú bán bánh tiêu, cái bụng rất là bự đó. Hồi xưa mình lấy bánh tiêu bánh bò đó mình bán đó.
danh dự luôn. Nha, càng chiên nhiều. Dạ. Chiên nhiều lắm. Dạ. Coi như là mình chiên nhiều nhất cái huyện này luôn. Không mà hình như giờ em thấy đâu còn mấy người Dạ, làm này đúng không? Họ làm nhiều lắm. Ủa vậy hả? Nhiều Nhưng lắm mà hả? họ làm không có bao nhiêu á nè. Tại vì anh lâu năm người ta biết rồi, giống như có uy tín thương hiệu rồi. Với là anh thấy xài lúc nào dầu cũng trắng tươi hết. Quan trọng là cái dầu đúng rồi. Mình lấy phải đổ dầu. Mình lấy dầu là mình lấy từ công ty. Dạ. Công ty ở dưới á. Dạ. Cái dầu phải trong. Đó. Giống nước lạnh không? Dầu giống nước lạnh nữa. Phải trắng như vậy. Chiên ra cái màu nó mới đẹp. Dạ. Chứ cái thực phẩm mà mình ăn trong miệng mà mình đâu có làm bậy được. Dạ. Sai là mình cái thứ nhất là người ta nói, cái thứ hai nữa là khách mình tội lỗi lắm. Dạ. Thế mình ăn tội. Dạ. Chính mình cũng đi ra ngoài mình ăn uống đồ của người ta, mình cũng biết phân biệt. Ồ, kéo dài đây vậy hả ta? Yeah. Một cái hồi mình còn thanh niên đó. Dạ. Cái hồi mình còn thanh niên đó là mình đâu có thích cái nghề này. Tại vì hồi đó là nhà là cơ sở bánh kẹo. Dạ. Bánh kẹo ở chợ lớn á. Ồ vậy là xưa anh ở trong chợ lớn hả? Bây giờ còn hộ khẩu còn lắm mà. Dạ. Đó. Rồi ở tại chợ luôn á, gần chợ luôn, ở đường miền Tây á. Dạ. Rồi làm bánh kẹo là bỏ cho mấy cái rạp hát á, 7 cái rạp hát luôn. Hello. Mua mấy cái con? 2 cái. Một cái em bán nhiêu vậy anh? 2 cái nồng. Ủa? Cái gì? Một cái vậy 5 mày ngàn? ăn bánh gì? Nè, mày lấy luôn đi. Đó, tự phục vụ luôn. Ở đây lại toàn là tự phục vụ không hả? Lịch sự không? Đó, 2 cái. Trời, một cái vậy 5 ngàn hả anh? Đúng rồi. Rồi rẻ vậy? Rồi hấp dẫn lắm nha, nhớ chụp cái này nha. Trời ơi, trên cả tuyệt vời luôn. Nói chung là cuộc đời mình cũng bôn ba vậy đó. Dạ. Nhưng mà anh lập gia đình là lấy vợ dưới đây. Ở đây là quê ngoại. Quê ngoại. Quê ngoại của anh đó hả? Quê ngoại. Chứ không phải là quê vợ hả? Quê vợ thì vợ cũng ở đây luôn. Dân Chú Hòa, Củ Chi nè. Còn quê nội mình đó thì bên Trung Quốc. Dạ. Đó sao mình người Hoa mình sống ở đây nhiều lắm, mấy trăm năm rồi. Mà người Hoa mà qua đây lâu là họ coi như là Việt Nam luôn rồi, những người Việt luôn. Thậm chí bên kia họ cũng không còn bà con nữa. Cái hồi đó mình tự hào lắm nha. Dạ. Cái hồi mà lúc mà mình 25, 26 tuổi mình tự hào, mình nói không, cỡ mà ai bằng tuổi mình á không có đi nhiều nơi bằng mình đâu. Nhưng mà bây giờ thấy tuổi tác hả? ở ngoài thấy tụi Phạm Dũng rồi này, tụi Diễm rồi. Tụi thì tối ngày cứ coi anh với là coi tụi nó không chứ coi ai. Nhưng mà em ít, mấy bạn mới làm mới giữ. Hả? Em làm ít mà. Tụi nó làm dữ, tụi nó ngày nào cũng làm hết. Dạ. Con muốn làm tập tiếng rau không? Làm tập tiếng rau cho mày mà nó đâu có bán đồ ăn. Anh làm bảo vệ hả? Không, nó giá giày, giá dép. Giá giày, giá dép. Dạ hả? Ăn bánh không anh? Trời. Ăn bánh đi em mời nè. Ồ trời nóng quá không nước. Ra lấy anh lon nước mát đi. Thôi được rồi. Không, em uống. Em uống. Có ly nào? Dạ có con ly đó. Cho anh ly đi. Mời anh uống thử nước mát. Cái nước thật ra cái nước mát, nước sâm này là ngày xưa là của người Hoa đó. Đúng rồi. Đúng không anh? Hoa cúc hay gì? Nước mát Sài Gòn. Trong đây nó có cỏ tranh, bông cúc, bông atiso, rau ngô, mã đề, lá hán quả, đại kích biển, lá dứa. Mà mình mới đi chợ lớn về nè. Dạ. Đi chợ lớn về ghé chỗ Hải Thường Lãng Ông á. Ghé là cái khu nó bán 3 cái đồ này nè.
qua cúc Không, cái này là em làm đóng lon luôn để dễ bán cho bà con luôn. Giờ ăn bánh vào cho quẩy mà. Ăn bánh gì Thôi thế anh làm hay quá, em kéo chắc không được đâu. Là dễ không anh? Dễ mà phải không? dễ mà. Nói Đâu chú anh làm em làm thử, em kéo thử khoan. 2 cái cho đã. Chiên là canh sao cho nó vừa ta? Hả? Mình nắm mình kéo ra thôi. Ý. Rồi để đó Nè, em thử làm 2 cái rồi em tự chiên cho nó ra không nha. Rồi cái cán cho nó Cán, đầu với nhau cán ha. nước dạ rồi. Rồi Lấy cái dao là cái đầu chuối xuống nè. Dạ. Cái này mình đẩy đó. Cái đẩy. Rồi. 4 rồi. Lấy cái này gạch cái đường ở giữa. Chính giữa. Ủa tại sao phải gạch cái đường giữa chi anh? Gạch giữa đặng cho hai thằng nó dính với nhau. Gạch chính khỏi cần đừng có mạnh, hớt nó trên thôi. Quẹt cũng như mình quẹt á. Đừng có khỏi cần sâu. Dạ. Chấm nước. Sao mình làm xấu ấy, anh gạch cái đường nó ngọt ngào vậy? Quẹt vậy thôi chứ không có phải nó hù là mình gạch. Ủa sao em làm nó nhăn nheo vậy? Thì tại vì mình làm mảnh. Đã nói là quẹt thôi. Đó. Mình làm thành là rồi cái nắm cái đầu này nè, cái tay này nắm cái đầu này nè, lật ngửa lại úp trên hình này chồng lên, chồng cho ngay đó. Rớt cha. Ồ sao nó dẻo quá người ta. Về chính giữa, để giữa rồi hai tay nắm hai đầu. Nắm hai đầu. Kéo nhẹ ra. Thả xuống thì một cái cao cái thấp. Đừng có thả gì phỏng á. Thả chuối xuống. Cái cao cái thấp. Rồi mẹ ơi, mẹ ơi. Ồ wow. Thả tiếp đi. Thả tiếp mà. Rồi dạ. Được mà. Đó một cỡ. Rồi kéo dài ra. Rồi đó, cái bánh này. cái cao cái thấp. Đó. Không nghe, phọc thiệt luôn. Rồi cái bánh dài nhất trong lịch sử luôn nè. Chết cha, nó hòa quyện dữ quá rồi. Bánh này bánh 8 tháng 3. Không, được hết. Ồ, hay quá. Đây em quay thử coi. Anh quay hay quá trời. Không có gì khó hết á. Không khó, trời ơi đừng giỡn. Không có gì mà khó. Quay 30 mấy năm mới vậy chứ mình mới quay có chưa được 3 giây nữa. Ôi. Trời thích làm một cái tập này ghê luôn á, thì cái tuổi thơ của tôi á. Yeah. Bạn nào mà thấy có một cái ông chú nào mà lớn khoảng chừng 70-80 tuổi giới thiệu cho comment nha. Rồi. Đó, nhưng mà hoàn cảnh khó khăn. Còn giờ anh tên gì nãy giờ em chưa biết. Tên Hiệp. Anh Hiệp. Đó anh Hiệp thì anh Hiệp nói là thôi nhà anh đủ ăn rồi. Em để dành em làm cho người khác đi, trời dễ thương không? Không, mình nói thật sự. Nói thật sự nhưng mà nó là quốc quý anh, người khác người ta thích lắm chứ. Tại vì tiếng rau thì một phần là hay quá. Cái này giờ được chưa anh? Cho nó vàng tí, cũng được. Đây cái bánh này Có như đó là mình làm cái nay là mình chuyển lên Củ Chi này hay sao? Dạ không, em đi Trảng Bàng. Trảng Bàng. Trên đường em về á. Trên đường em về mới ghé. Nãy đi ngang thấy anh đang làm. Tài xế em nó tinh mắt lắm, nó nhìn cái nói ủa anh có cái chú làm bánh. Thấy chú ngồi cái xe dễ thương quá. Thấy không? Không có gì khó không, đâu. Nhưng mà cái dầu của anh nó không có bị đen nha. Không. Cái dầu nó trắng. Cái quan trọng nhất là dầu trắng. Ồ, cái miếng của tôi nè. Đúng chưa? Ôi, hơi bị đẹp nha. Rồi, lát nhớ cái này của tôi nha. Đừng ai lấy của tôi nha. Đây thì về đem về cho Tiger ăn nha. Anh Hiệp. Năm nay 63 tuổi mà là gắn bó với cái xe bánh bò anh Tiêu này là mấy chục năm rồi, 30 mấy năm rồi. Nếu mà tính ra gần 35 năm rồi chứ. 35 năm. Quá vui vẻ luôn đó. Cái bánh này cái hình thù nó giống như con cá luôn nè. Miệng nó nở là được rồi. Mà cái nhồi bột nó khó lắm không anh? Cái nhồi bột cũng phải có kỹ thuật đúng không? Đúng rồi. Dạ. Chứ đâu phải là giờ mình chỉ thấy cái bột thôi chứ còn
nói chung á là cái nào nó cũng vậy à, nó khó khăn cái lúc đầu thôi. Rồi thôi cho em mấy cái, thôi được rồi em làm thử cho bà con coi chút xíu thôi, làm để nhớ thôi, đừng nhớ kỷ niệm. Hồi xưa là bà bưng mâm gì đi bán nè, ngày một ngày lấy 100-200 cái đi bán đó. Đúng rồi. Em với lại mấy ba anh em đó bán kiếm tiền đi học á, mà đội bắt đầu đi biểu diễn đội cái mâm này đi mà buông hai tay xong rồi đội nó ụp nguyên cái mâm luôn, hốt vô luôn, cát không ngồi thổi, bắt đầu thổi phủi thổi. Trời ơi khổ lắm, vui lắm mà khổ mà vui. Bây giờ ăn bánh là mình mời nha. Thôi mời thôi em trả không. Này cái duyên của em, anh mà mời là mốt em hết quay được luôn á. Là em quay không ai coi luôn á, cái số em á. Rồi thôi làm rồi cho em trước cái đi, lát em mang mua về thêm. Ăn cái nóng luôn. Ăn cái nóng luôn. Rồi cái mà có 5 ngàn ông nội ư. Đó cho em luôn một cái bánh bò, một cái bánh tiêu nhét cái bánh bò trong, đúng không? Cái bánh tiêu nhét cái bánh bò. Đúng bài luôn. Đúng rồi. Đó, cái bánh tiêu này phải nhét cái bánh bò vô. Đó. Trời ơi đã chưa? Thôi ăn luôn anh, em sơi tại chỗ luôn. Cầm cái bịch. Khỏi bịch luôn. Rồi cái bánh bò trắng tươi luôn. Đã chưa? Yeah. Ngay chợ Củ Chi nha, đối diện chợ Củ Chi bên kia là khu công nghiệp gì ta? Nào, khu công nghiệp Tây Bắc. Khu công nghiệp Tây Bắc. Đó, mấy bạn các bạn công nhân mà đi về trên đường về ghé chỗ này ăn ngon lắm. Nói nghe nè. Chạy lại bà hai bán bắp hỏi thử rồi bà chịu làm miếng rau. Làm gì? Miếng rau. Tiếng ra 4.0. Chịu không? Không phải nấu ăn, phải là người làm đồ ăn mới được. Tính hỏi cho cái bà bán bắp. Không, bán bắp thì bình thường quá. Bình thường quá thôi. Bắp mình mua về luộc thôi, có gì đâu. Đúng rồi. Có như là không, bán sau xôi bắp thì ok. Ngon quá. Thôi chị đi, có gì tôi liên hệ anh. Nếu mà tôi cảm thấy ở đây mà có người nào mà Dạ, phù hợp. Dạ. Đó. Thì dạ. Nói chung người khổ thì rất là nhiều. Đúng. Nhưng mà phải đúng cái công Đúng, việc. đúng với công việc. Đúng cái đồng sự. Đúng. Không, đúng, sự cầu đúng rồi, đúng cái tiêu chí của chương trình đó. Rồi làm cái nóng đi. Giờ cái quẩy nhìn nó hơi bị ngon. Bánh tiêu cũng 5 ngàn luôn anh. Giờ mấy em muốn ăn gì cứ ăn đi, ăn thoải mái luôn. Anh đợi. Cô ăn bánh dạ quẩy không cô? Dạ. Cô ăn bánh dầu cho quẩy không? Có ai hâm mộ không? Có ai hâm mộ không? Giỡn tóc. Trời ơi sao cô biết? Nay cô nhiêu tuổi? Nó dòm đông thì tao không biết hả? Ông này là phát tiền cho Trấn Thành với Tiền Giang. Trời ơi mà dữ dằn. Bà anh nhiêu tuổi? 89. 89 mà sao nhìn bà nha. Dạ chúc con mua. Giờ ra đi mà. Rồi mua kìa, mua cho bà. Đúng 3 đài luôn hả? Chứ sao qua tụ chợ lao quá trời. Không mà bạn cái gì không? Con ba con mời bà. Bà không ăn đâu. Cô. Dạ. Ăn rầu. Dạ. Ăn bánh khọt. Bánh ngọt hả? Dạ. Dạ rồi bà đâu đó đại diện. Đâu cho em thử cái. Cái bánh tiêu cái bột rất là mềm mà cái không cái bánh bò. Sao? Bánh tiêu bánh bò. Cái bột nó rất là thơm. Mà cái bánh bò cũng ngon nữa, anh lấy bánh bò đâu cũng ngon á. Bánh bò này là chưa được xuất sắc đó. Chưa được. Bánh bò là phải bánh bò chợ lớn, còn cái này bánh bò ngon. Bánh bò chợ lớn cũng ngon. Đúng bài luôn. Mới đúng bài nữa. Cái đó là của người Hoa làm, còn cái này là của người Việt. Dạ. Không phải là mình chê người Việt. Nhưng mà cái kỹ thuật nó không. Kỹ thuật dạ đúng rồi. Không có cao bằng người Hoa. Đúng rồi. Đây là món của họ mà. Giống như mình đi vô siêu thị Aeon á. Dạ. Thấy cái bánh tiêu của nó, mua cái bánh tiêu thì rõ ràng ăn không được. Không có cửa. Không được, làm sao làm dở quá. Đúng rồi, làm sao mà ấy được. Cho nên là những cái hàng ăn mà buôn gánh bán bưng hoặc vỉa hè nó tồn tại bao nhiêu đời nay là gì vậy? Rồi cái chất lượng. Với hai nữa là mình làm bất cứ cái chuyện gì cũng vậy. Nói về cái vấn đề ăn thì mình
con người mình làm dân phải có cái tâm đó, mà nếu mà mình làm mà học là phải học cho tới, làm là phải làm cho tới, chứ còn mà làm mà chỉ cái kiểu mà thấy người ta làm ra mà buôn bán người ta không bao giờ thành công. Không phải cái chuyện cái thí dụ giờ mình mở tập quán thì cái đơn giản quá rồi, nhưng cái vấn đề mình mở quán ở tiệm rất là quan trọng. Nó đòi hỏi nhiều thứ lắm. Đúng rồi, mình làm phải có tâm, tại người ta ăn cũng như mình ăn, chứ không phải là mình muốn làm mình làm đâu, nói thiệt. Dạ. Phải cho em thêm cái bên một cái này, lựa cái nào nãy của mình chiên đâu mình quên mất tiêu. Cái nào cũng được. Nó cũng giống nhau mà. Đây phải cái nóng này phải lấy cái đồ gấp đàng hoàng. Rồi thằng nãy thấy bạn kia không? Đấy, nó phải đúng bài. Trời ơi, không là mất vệ sinh là bị chửi đó. Không, cái này nó còn chưa, nó chút xíu nó ráo dầu tí nó mới giòn mới ngon. Vừa vừa thôi. Đây, cái này. Ôi, còn nóng hổi luôn. Wow. Dạ, cho em bỏ vô cái túi này. Đâu? Cái túi anh lấy em mớ đi. Lấy em chừng 100.000 đi. Cái gì dữ hả? Ăn hết không? Hết chứ. Mang về là cho hết rồi. Hay 50 đi. Trời ơi, cái bánh nó vàng ống luôn, ngon chưa? Rồi, muốn bao nhiêu cái bỏ vô. Rồi, dạ. Máy luôn. Ở đây người ta lỡ mua cũng tự người ta lấy à. Bột, nó xốp ngon lắm rồi, thấy không? Bột trắng tươi à. Không có bị tanh, không có bị, không phải bị tanh mà nó bị khô. Trời ơi, tưởng là được có một tập tiếng rau bánh tuyến bò. Làm 3 mùa rồi mà chưa có một tập nào mà làm về tuổi thơ mình luôn á. Hồi xưa làm đi bán cái này, làm đi bán bánh bông lan, bánh thận á. Không bao giờ quên được. Trời ơi. Không, cái này của người ta. Mình lấy cái kia. Cái này của người ta, trời ơi, anh bán cho người ta ở đó, không? Rồi giờ mình lấy bao nhiêu cái mình cứ lên nói. Cho em chục cái đi. Chưa nay không ăn cơm đâu, nó trước á. Nên là cười đi ra lát đói đáng chịu á. Cái này uống cà phê sữa cũng ngon. Này chấm cà phê sữa, mẹ ơi. Sữa trâu lòng không biết. Trâu lòng. Mà bây giờ là mạnh nhất là bánh canh cua. Dạ. Bánh canh cua. Bánh canh cua nó bán. Cái đây mà cắt nhỏ ăn bánh canh cua, ăn cái trâu lòng cho biết. Bánh canh cua giờ là nó bán không? Đúng không? Giờ đi kiếm trâu lòng. Giờ kiếm chỗ nào bán cái lòng cho Hoàng. Còn anh à. Chào quý vị và bạn thân mến. Một vài hình ảnh trên nhiều khi trên chuyến đường đi trên cái con đường thiên lý đi công chuyện thì mình hay phát hiện ra những nhân vật. Rất nhiều bà con hỏi ủa sao mà tìm nhân vật hay vậy? Dạ không, nhiều khi vậy á. Đi mắt lúc nào cũng láo liên, đảo qua đảo lại cái thấy có nhân vật này hay. Mà bạn tài xế của mình đặc biệt là cặp mắt rất láo liên. Thật ra thì bạn đó là bạn địa gái nhiều hơn. Nhưng mà điệu gái lâu lâu cái lòi ra mấy cái nhân vật tiếng rau thú vị. Dạ. Nói đùa thôi mà nó vậy đó thì nó thiệt. Ở đây là ngay gần chợ Củ Chi đi tới mấy bước, xéo bên kia là khu công nghiệp. Các bạn mà buổi chiều về có thể tạt vô ghé thăm anh Hiệp. Buổi chiều đâu có bán đâu, chỉ bán buổi sáng thôi. Có khi mình đổi qua thành ăn sáng. 6 giờ sáng là dọn ra tới khoảng trưa tầm 11-12 giờ là về hết rồi. Giờ về. Tại mình nói giờ lớn tuổi làm như đó được. Dạ. Nhưng mà rất quý anh Hiệp ở chỗ là anh quý nó Hiệp biết chương trình mình rất thích luôn. Nhưng mà anh Hiệp nói thôi anh nhường lại cho người khác, tại vì gia đình anh nãy anh nói mà cười, gia đình anh giàu mới ghê. Không phải nói giàu, nói quá. Gia đình đủ ăn rồi, nói giỡn. Cũng đủ ăn rồi thôi nhường người khác đi em. Bởi vậy Sài Gòn chợ lớn dễ thương vô cùng. Tôi thích nhất là quay những cái cảnh mà anh chạy mà anh bưng mâm đồ này, tôi thấy chỗ đó tôi nói với vợ tôi nói thôi, trên đời này không có ai mà như vậy đâu. Đại gia mà làm nó là cái quá dữ rồi. Không, em cũng chỉ đủ ăn nên anh chứ không có đại gia. Biết không, tại vì mình cái công việc đó với mình nó cũng quen từ hồi bé. Giờ mình làm mình nhớ là cái hoài niệm hồi xưa.
với lại mấy cái này là gọi là ẩm thực đường phố của Việt Nam nè, đặc biệt là của Sài Gòn nè, cho nên mình giới thiệu thông qua cái chương trình vừa giúp mà vừa giới thiệu cái sản phẩm ẩm thực đường phố của mình, nó hay lắm. Bởi vậy nói tại sao người ta thương mình làm như thế nào thì nó mới thương mình. À. Chứ không phải nó hô là không tự nhiên ai cũng hâm mộ Coromen hết, không phải đâu. Như thế nào kìa người ta mới hâm mộ, người ta mới thương. Nên là cứ làm hết lòng thôi anh ha. Đúng Dạ. rồi. Mỗi người một công việc, giống như anh là anh chia anh làm bánh vậy đó, anh cũng hết lòng thì rồi. Dạ. Đậu quẩy ngon quá. Cái này ăn của Châu lòng mà hết sảy. Đúng rồi đó, đúng bài luôn. Đúng rồi Châu. Chào tạm biệt quý khán giả nha. Nhớ ai bà con kiếm được ai mà có đúng cái bánh này, bánh bò bánh tiêu luôn, bánh dầu cho quẩy nha, bánh tiêu bánh dầu cho quẩy mà người Hoa mà lớn tuổi mà bụng bự càng tốt nữa. Trời ơi. Nhớ cái ông chú đó giả mà. Cái vụ này cái bộ hiếm mà. Này hiếm. Không lớn tuổi. Lớn tuổi thì được chứ còn Thí dụ mà ngoài 80 mà vẫn còn đứng chiên là hết sảy luôn. Hoặc 70 mấy tuổi mà. Tại vì nó gắn liền với cái đời sống của người dân Sài Gòn chợ lớn rồi. Đặc biệt là người dân Sài Gòn chợ lớn là cái hình ảnh nó không thể thiếu được.